John, một người từng trải qua nhiều hiện tượng kỳ lạ trong chính căn nhà của mình. Anh cho biết khi chỉ có một mình trong nhà, anh bất ngờ nghe thấy những âm thanh lạ phát ra từ phòng ngủ ở cuối hành lang. Vì trước đó đã nhiều lần gặp các tình huống bất thường, nên ngay khi nhận thấy điều kỳ lạ xảy ra, John quyết định cầm điện thoại lên để ghi lại toàn bộ sự việc như một cách để đề phòng hoặc đơn giản để tìm câu trả lời cho chính mình. Đoạn video của John ghi lại cho thấy trong căn phòng có 2 tấm gương đặt đối diện nhau. Nhưng điều khiến anh ta rùng mình chính là chi tiết này. Chỉ duy nhất một tấm gương phản chiếu một gương mặt lạ. Nó còn di chuyển thụt nhanh vào trong, như thể đang theo dõi anh ta từ bên kia tấm gương. Và như một phản ứng tự nhiên, John xoay người kiểm tra phía sau, nơi lẽ ra phải có một người đang hiện diện, nhưng hoàn toàn không có ai. Đoạn video tuy ngắn, nhưng nó đủ sức tạo ra những luồng tranh luận từ những người xem nặng tính logic. Họ nghi ngờ đoạn video đã bị cắt ghép hoặc là đã được xử lý hậu kỳ vì những gì xảy ra quá lộ liễu. Khả năng lớn cảnh quay đã được dựng sẵn bằng một kỹ thuật đơn giản như chèn hình phản chiếu qua phần mềm hoặc sử dụng tấm gương một chiều và có sẵn người đứng phía sau. Việc phản chiếu khuôn mặt một cách rõ nét kèm với sự chuyển động dứt khoát và nhắc là nó chỉ xuất hiện ở một phía gương. Điều đó hoàn toàn có thể được tính toán ngay từ đầu. Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, cũng có nhiều người lại cho rằng nếu đây là một cảnh dựng thì tại sao John lại không làm cho nó trông mờ ảo để bí ẩn hơn, mà lại để khuôn mặt hiện ra một cách lộ liễu như vậy. Việc gương mặt thụt vào quá nhanh khiến nhiều người xem gần như không kịp phản ứng. Điều đó càng làm cho cảnh quay trông giống như một khoảnh khắc vô tình được ghi lại hơn là một video được tính toán kỹ lưỡng. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Bạn có tin vào những gì đang xảy ra là thật, hay chỉ là một màn dàn dựng tinh vi? Hãy để lại góc nhìn của bạn bên dưới, vì sau cùng chính bạn sẽ là người đưa ra quyết định. Vào một buổi chiều khi cả gia đình đang cùng xem TV ở phòng khách thì bất ngờ một hiện tượng kỳ lạ không thể giải thích đã xảy ra, khiến mọi người vô cùng hoang mang. Và toàn bộ sự việc sau đó đã được một camera trong phòng khách ghi lại. Rennie Maldonado, người chia sẻ đoạn video này, cho biết mình là một nhà ngoại cảm nên những chuyện kỳ lạ với cô không còn mới mẻ gì. Tuy nhiên, sự kiện lạ xảy ra ngày hôm đó đã khiến cô bất ngờ và có phần lo lắng bởi nó có liên quan đến món đồ yêu thích của 2 đứa con gái cô. Rennie cho biết 2 đứa con cô rất thích làm tóc nên họ đã mua cho chúng một cái đầu con mannequin và đặt ở tầng dưới trong phòng khách. Không rõ là sự trùng hợp hay có điều gì đặc biệt, nhưng chính món đồ đó lại trở thành trung tâm của toàn bộ sự việc kỳ lạ. Xem nha. You know, you've already paid for the next one, so you do that one. The bridge, it's a metaphor. Your spirituality, your relationship to others. The person is supposed to become more able as they go up the bridge. And then there are the bridge heroes operating faith, and faith is a spiritual being. That's the soul. Ban đầu không ai để ý đến việc chiếc đầu mannequin bất ngờ xoay chuyển, như thể nó cũng tò mò muốn nhìn xem mọi người đang làm gì. Nhưng điều kỳ lạ chưa dừng lại ở đó. Lúc này dường như cái đầu không chỉ quay mà có vẻ nó đang từ từ liếc qua liếc lại, như muốn nhìn thật kỹ xung quanh. Đến khi tốc độ di chuyển của nó tăng dần đều, cũng là lúc cả gia đình Rennie bắt đầu chú ý đặc biệt đến nó. Here's clip 2. My little girl jumped off the couch, ran over to me. I'm frantically telling my husband, oh my God, she just looked at me. My daughter's covering her mouth. I'm like, oh my God. He's looking behind, there's nothing there. I'm covering my face like, oh my God, I cannot believe this happened. And now I'm gesturing at the living room camera, saying, get your phone. You've got to look at this. You've got to look at that footage. Rennie nói rằng, ngay khi nhận thấy sự di chuyển bất thường, họ đã lập tức kiểm tra khu vực dưới chiếc bàn nơi đặt cái đầu mannequin.
để xem có bất kỳ yếu tố vật lý nào có thể khiến nó di chuyển hay không. Tuy nhiên, họ không phát hiện điều gì cả. Có một chi tiết nhỏ nhưng rất đáng để tìm hiểu. Đó là ngay khi cả nhà đặc biệt chú ý đến sự di chuyển bất thường kia, dường như mọi thứ trở nên bất đồng. Món đồ đã trở về trạng thái tự nhiên như một vật vô tri. Có một số ý kiến đoán rằng có thể đã có một luồng gió mạnh chênh lệch trọng tâm hoặc lỗi kỹ thuật từ camera khiến mọi thứ trông như đang chuyển động. Tuy nhiên, số khác lại có thắc mắc, nếu đó chỉ là hiện tượng vật lý đơn thuần thì tại sao cả nhà họ lại phản ứng một cách hốt hoảng đến vậy? Phải chăng họ đã cảm nhận được một điều gì đó bất thường mà chỉ có người trong cuộc thật sự thấy rõ? Không ai khác, bạn chính là người đưa ra câu trả lời. Trong khoảng thời gian đến thăm và chăm sóc người bà, một thanh niên có tên là Nick đã có được những trải nghiệm khó quên. Anh không thể giải thích, nhưng anh đoán đang có điều bất thường xảy ra với con robot hút bụi này. Một chi tiết quan trọng bạn cần lưu ý, người bà của Nick đang mắc một chứng bệnh có tên là Alzheimer's. Nó khiến cho bà thường đứng một chỗ nhìn vào một thứ không có thật, nhưng khoảnh khắc vô tình được ghi lại này, có điều gì đó xảy ra khiến Nick không thể giải thích. Dường như có thứ gì đó trên tủ lạnh rơi xuống, và điều khiến Nick khó hiểu hơn là sự phản ứng kỳ lạ của con chó. Nó cứ nhìn thẳng về hướng bà ngoại đang đứng và gầm gừ. Nhưng mọi chuyện trở nên kỳ lạ hơn khi Nick giải thích thứ gì đã rơi xuống từ tủ lạnh. Alright, so this is in response to last night. My grandma loves to collect little figurines. One of my grandma's little angels fell off the fridge last night. You see how far back they are? Genuinely. I mean, the significance of an angel falling and not legitimately anything else she has. Nick nói rằng bà anh rất thích sưu tầm những bức tượng nhỏ thiên thần và để chúng trên tủ lạnh như vậy, nhưng không rõ nguyên nhân vì sao một trong số chúng đã rơi xuống đêm hôm trước. Mặc dù theo lời anh ta nói, những bức tượng đã được đặt sâu vào bên trong, cách cạnh tủ khá xa, khó mà có thể rơi xuống dễ như vậy. Vậy chính xác điều gì đã khiến bức tượng nhỏ rơi xuống? Nick không biết, nhưng sau đó anh ta mơ hồ đoán ra điều này. Honestly, I'm a bit in disbelief, but no, I'm pretty sure it's just a plug-in charger. I brought my girlfriend Claire here so she can help demonstrate. But can you try to step in front of that? And so it just does that. Move away. So that comment says that the Roomba doesn't do that unless someone's in front of it. My question is, like, why was he doing it last night?
He's kind of creepy with a smiley face and everything. Even when it gets to the edge, it does that. But it was on flat ground. Sau khi để ý kỹ hơn, nhiều người cũng đã nhận ra một chi tiết nhỏ ở đoạn video trước. Lúc bấy giờ dường như con robot đang gặp sự cố hoặc là một vật cản nào đó khiến nó di chuyển một cách khó khăn như vậy. Nhưng càng khó hiểu hơn khi ta quan sát kỹ, dường như không có vật cản hoặc bất cứ thứ gì ở đó cả. Vậy chính xác thì con robot đang gặp vấn đề gì? Anh ta đoán có thể con robot đã cảm nhận được một điều gì đó mà mắt anh và camera điện thoại không thể thấy. Nhưng mọi chuyện kỳ lạ chưa dừng lại ở đó. Nick nói kể từ khi sự việc kỳ lạ xảy ra, anh cảm thấy rất khó chịu khi ngồi xem TV dưới bếp vì trong nhà không còn chiếc TV nào khác ngoài chiếc TV này. Vào một đêm khác, khi anh ta đang ngồi xem TV như mọi khi thì điều này xảy ra. So, I was watching my show. And after last night, I'm definitely not leaving these lights on. But I was watching my show, and there's nothing there. Một lần nữa những phản ứng kỳ lạ của hai con chó khiến Nick lo lắng. Anh không biết ở phía bên kia căn phòng tối có gì lại khiến cho hai con chó chú ý đến vậy. Sự kiện kỳ lạ làm cho anh nhớ lại câu chuyện mà ông ngoại đã kể cho anh nghe trước khi ông mất. Có một đêm ông nhìn thấy bà đứng trong bếp bất động rất lâu nhưng không bật đèn. Và khi liên tưởng đến câu chuyện của người ông, anh đoán nó không liên quan gì đến sự phản ứng kỳ lạ của hai con chó đêm đó. Vì khi nhìn kỹ vào khoảng trống tối đen kia, Nick không nhìn thấy có gì bên trong cả. Đó cũng chính là lý do khiến anh ta cảm thấy sợ nhà bếp mỗi khi một mình ngồi xem TV ở đó. Nhưng điều đáng lo ngại tiếp theo đã xảy ra sau khi Nick đưa hai con chó rời đi. Whoa. Whoa. Yo. Oh, that's cool. Jesus. Một điều anh ta không ngờ tới, con robot hút bụi đang di chuyển chậm rãi từ trong căn bếp về phía Nick đang ngồi.
Nhưng điều khiến anh ta vô cùng sợ hãi là khi anh ta di chuyển đến đâu, còn robot kia nó cũng di chuyển theo anh đến đó. Rồi vào một khoảnh khắc nhất định, điều không thể giải thích này xảy ra với con robot. Jesus. Mặc dù ở đó không có gì, nhưng không hiểu vì sao cái máy hút bụi kia lại có thể lật ngược một cách dứt khoát như vậy. Quả sốc trước sự việc đã xảy ra, Nick nhanh chóng dừng ghi hình và chia sẻ cảnh quay đáng lo ngại lên trang cá nhân. Sau khi xem được đoạn video của Nick, nhiều người đã chỉ ra các chi tiết mà trước đó anh ta không nhận ra. Đầu tiên, sự di chuyển theo một đường thẳng của chiếc máy là một dấu hiệu bất thường. Vì theo nguyên lý hoạt động loại máy hút bụi này, nó sẽ dựa trên sự kết hợp giữa các cảm biến, motor và thuật toán điều hướng để có thể tự động dọn dẹp bụi bẩn trong không gian. Một là nó sẽ di chuyển theo đường zigzag, hai là sẽ di chuyển ngẫu nhiên. Và điều kỳ lạ thứ hai là chiếc máy không dừng hay chuyển hướng khi nó gặp vật cản hoặc khoảng không. Bạn nên nhớ trước đó cái máy không như vậy. Tuy nhiên, ở đoạn video này, nó trở nên rất khác lạ, đặc biệt là cú lộn ngược bất ổn này. Jesus. Vậy những gì xảy ra từ đầu video đến giờ? Bạn có nghĩ tất cả chỉ là một loại kỹ thuật của máy móc thông thường? Hay mọi chuyện xảy ra không đơn giản như vậy? Mình thật sự tò mò về góc nhìn từ bạn về video này. Vì như ở các video trước, những góc nhìn đa dạng của bạn thật sự mình đánh giá rất cao. Vậy nên hãy tiếp tục bạn nhé. Những câu chuyện kỳ lạ và các video sau đây được chia sẻ bởi một người phụ nữ có tên là Kelly, đến từ Bắc Carolina. Cô cho biết Rick, anh trai mình, đã có được những trải nghiệm kỳ lạ ngay trong chính căn nhà của anh ta trong vài năm trở lại đây. So my brother has poltergeist. Everywhere he's gone, we've now come to find out it's not attached to the house, it's attached to him. I have... No, attached to something I have. Or something he has. That's Yes. fine. Whatever. It doesn't matter. You're lucky I'm in the car with him. He lives alone and has started to get poltergeists. And the mediums that he had come in said it's because he has something in his possession that's haunted. Các câu chuyện trên không chỉ là những lời nói suông, bởi những điều kỳ lạ kia đã được nhiều camera an ninh trong nhà ghi lại. Xem nha. Lúc bấy giờ có những thứ không xác định bay qua tầm quan sát của camera. Đó giống như là bụi hoặc một con côn trùng. Nhưng không lâu sau, những điều kỳ lạ khó giải thích hơn xảy ra với cánh cửa phía bên trái. Nó đã tự mở ra. Đặc biệt hơn là khoảnh khắc xuất hiện đột ngột của một vệt đèn bí ẩn dưới sàn. Thậm chí một số người xem đã chỉ ra thêm một chi tiết kỳ lạ khác khiến Kelly phải giải thích ngay sau khi nhận ra điều đó. The comment section is insane and made this video so much more freaky. I'll point it out. You'll see I've added text around it, but right when the first orb comes, whether it's dust or not, it doesn't matter. There is a groan. My brother is sleeping. This is very late at night, so enjoy and listen for the groan. Và để có thể nghe được tiếng rên rỉ đó, kênh đã lọc bỏ bớt tiếng ồn và tăng cường thêm âm thanh gốc lên một chút. Một hôm vô tình anh trai Kelly chụp được một hình thù kỳ lạ, dường như đang lơ lửng ở ngưỡng cầu thang, và chỉ trong tích tắc, hình thù kỳ lạ kia biến mất. Mọi chuyện kỳ lạ chưa dừng lại ở đó. Một ngày khác, trong khi đang bên trong phòng ngủ, Rick giật mình vì tiếng cửa đóng rất lớn phát ra bên ngoài. Lập tức anh cầm điện thoại lên và bắt đầu quay.
Trong suy nghĩ của mình, anh chỉ mong rằng mọi chuyện là do con mèo Felix gây ra. Felix. Felix. Lưu ý rằng trước khi cánh cửa đóng lại, một cái bóng dường như xuất hiện từ hư không, được nhìn thấy qua khe cửa. Nếu đây là một video dàn dựng thì ta có thể đoán kia là cái bóng của một người. Nhưng nếu đúng như vậy thì tại sao Phan Chăng lại không được nhìn thấy thông qua khe cửa kia? Vài tháng trôi qua, mọi chuyện tưởng rằng đã biến mất. Nhưng theo những gì Kelly cho biết thì những điều kỳ lạ không thể giải thích vẫn còn bên trong. Và vì một lý do nào đó chúng đã lắng xuống một thời gian. Gần đây nhất, vào một buổi sáng khi Nick đang làm việc trong phòng khách, những điều kỳ lạ này xảy ra. Bên trái khung hình lúc bấy giờ không rõ đó là gì, nhưng nó có thể che hết phần ánh sáng khi di chuyển qua khu hành lang trước khi cánh cửa phòng bên cạnh đóng sầm lại một cách thô bạo. Sau tất cả những gì xảy ra, Kelly và Nick nhấn mạnh rằng họ không hề có chủ đích chia sẻ những video này để nổi tiếng hay tạo ra một hiện tượng trên các trang mạng xã hội. Điều duy nhất mà họ muốn là tìm ra sự thật, điều gì đang xảy ra bên trong ngôi nhà của Nick, anh trai Kelly. I am not the forefront leader in all things ghost videos. My brother has a few scary videos I thought I'd post. I am not going to be the person you go to for ghost content. Vậy từ góc nhìn của bạn thì sao? Bạn có cho rằng mọi chuyện xảy ra là có căn cứ? Hay là tất cả những gì đã xảy ra đều có thể giải thích? Nếu có, bạn có thể chia sẻ suy nghĩ của mình dưới phần bình luận nhé. Vì biết đâu từ góc nhìn của bạn, mọi vấn đề sẽ có cái nhìn thực tế hơn. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.